31. Cô xem cái này thì chúng ta nên làm thế nào? Ở đây nè, hiểu chưa? Hiểu rồi, cảm ơn chuyên gia Hạ. Chuyên gia Hạ. Bạch Thủy, em đi đâu vậy? Em vừa đo huyết áp cho giám đốc Hàng xong. Sắc mặt của chị không tốt lắm. Có phải không nghỉ ngơi đầy đủ không? Dạo này toàn làm bản thiết kế cho kịp ấy mà. Vẫn phải chú ý nghỉ ngơi nhé. Có cần gì cứ đến tìm em. Đứng lại. Không được chạy. Đứng đó. Đứng im. Không được cử động. Đứng im. Không được cử động. Lùi lại. Anh bình tĩnh. Lùi lại. Nếu tiến thêm một bước tôi sẽ giết cô ta. Giỏi Nhuệ. Anh bình tĩnh một chút, bỏ dao xuống. Tuyệt đối đừng làm chuyện ngu ngốc. Đùa gì vậy? Anh bỏ súng xuống trước đã. Giỏi Nhuệ. Anh thả chuyên gia Hạ ra. Chúng tôi sẽ xin tổ chức cố gắng xử lý khoan hồng cho anh. Mạng của tất cả các người cũng không đáng giá bằng mạng của cô ta. Sống chết của cô ta nằm trong tay của các người đó. Đừng nói nhảm nữa. Kiếm cho tôi một chiếc xe mau. Giỏi Nhuệ. Thằng nhóc nhà cậu đừng có phạm sai lầm. Giỏi chuyện. Nể tình thầy dẫn dắt cùng bao năm bỏ nhau xuống đi. Chúng ta không thể đã sai càng sai nữa. Thầy ơi xin lỗi thầy. Thầy cứ coi như chưa từng có người học trò như em đi. Chú cu bình tĩnh. Giỏi Nhuệ, giỏi Nhuệ. Anh nghĩ mà xem. Bây giờ anh chết thì ai sẽ mừng? Chính là kẻ chủ mưu đằng sau anh. Bây giờ họ coi anh như một quân cờ. Bây giờ anh chết như vậy có đáng không? Bây giờ anh vẫn còn cơ hội bỏ dao xuống. Cố gắng để được xử lý khoan hồng. Giỏi Nhuyễn. Anh không thể ấn mạnh dao hơn nữa. Đâu còn ấn mạnh nữa là động mạch của cô ấy sẽ bị cắt đứt đó. Cút ra, cút ra. Lùi lại Bạch Thủy, đừng qua đó. Giỏi Nhuệ, lùi lại, không được qua đây. Lùi lại cẩn thận. Cô cũng dũng cảm quá đó. Nếu đổi lại là người khác thì không biết đã bị dọa đến mức nào rồi. Tôi cũng sợ. Nhưng cũng không thể nào nhìn Trương Gia Hạ xảy ra chuyện. Thật không ngờ Võ Duệ lại là đặc vụ Bạch Thủy. Sao rồi, nặng vậy sao chuyên gia kế? Vết thương của Bạch Thủy khá sâu đó, anh xem đi. Chỉ là vết thương ngoài da thôi, chăm sóc một chút sẽ khỏi. Trái lại về tập văn gì ổn chứ? Bạch Thủy lúc đó chị đơ luôn, em cũng dũng cảm thật đó. Nếu không phải em thì chị đã đừng nói như vậy. Thực ra chị Hồng Mai đã cứu chúng ta. Lúc đó em cũng đơ người chỉ, nghĩ là không thể để chị xảy ra chuyện thôi. Vết thương sao rồi? Không sao thật mà, chị yên tâm đi. Phải khâu lại 7-8 mũi đó. Đưa tôi đi. Tuy chúng ta mượn một bước, nhưng dù sao cũng đã bắt được Võ Nhuệ. Chuyên gia Hạ cũng bị kinh sợ chứ không nguy hiểm. Vậy mới nói mọi người tuyệt đối không được nản lòng. Tư bật chính tôi, sao lại không bắt sống được hắn thôi? Đáng lẽ phải chính miệng hắn rốt cuộc ai là đồng bọn. Hồng Mai, chuyện này cũng không thể trách cô. Nếu cô không bắn chết hắn thì có lẽ Trương Gia Hạ đã mất mạng rồi. Một phát súng đã kết liễu tên đặc vụ. Khốn này đúng là hời cho hắn quá. Chúng ta bắn chết một tên đặc vụ thì tức là bớt một tên đặc vụ. Đây cũng là một thắng lợi. Tôi nhớ năm đó trên chiến trường, tôi đã dẫn đội đối đầu với tên bắn tỉa ở phía bên kia tận 6 tiếng đồng hồ. Họ tưởng chúng ta đi rồi nên di chuyển sớm, cuối cùng bị chúng ta bắn chết. Bây giờ cũng vậy, đặc vụ kiên nhẫn được thì chúng ta càng phải kiên nhẫn được. Nhưng chuyện này khác, không bắt sống được một tên. Chúng ta vẫn còn nhiều manh mối chưa biết được, như vậy phải làm sao bây giờ?
Bây giờ đồng bọn của hắn ở trong nhà máy đã biết tin. Đội trưởng, tôi muốn gặp tên Lệ Thu Thần này. Chị Hồng Mai, sao chị lại ở đây? Chị đi thư viện tìm ít tài liệu. Sao em chưa đi làm? Hôm nay em làm ca đêm ban ngày phụ việc cho bố em. Chị nhìn thấy gì vậy? Chị Hồng Mai, vừa thấy một người quen thôi mà em đi đâu đó. Em giao thuốc cho bác Phó. Dạo này bác ấy cứ bị bệnh suốt. Em vẫn đang quấn băng trên tay kìa, đừng chạy lung tung. Em đi trước đây. Lấy đường tài liệu rồi hả chưa? Anh chưa gặp gấu bay à? Gặp rồi. Vừa nãy ở đầu ngõ cô ấy ra hiệu cho tôi, nói là có người bám theo. Nếu không giờ cô ấy phát hiện thì chúng ta bị lộ rồi. Cáo bay giống hệt với bố cô ấy, không hề đơn giản. Chúng ta chỉ có thể tìm cơ hội khác thôi. Dùng đất hy sinh rồi, chúng ta không thể có thêm bất cứ tổn bẫy nào nữa. Chết rồi, đúng vậy, cáo bay cũng e dè với chuyện này.
Tại sao lại bị lộ? Bây giờ nói điều này còn quan trọng không? May mà lúc đó anh ta bị diệt khẩu, đã không tiết lộ bất cứ tin tức nào. Chuyện quan trọng đến an toàn của cáo bay, chúng ta phải ngăn họ tìm hiểu ngọn nguồn. Anh yên tâm, cáo bay làm rất tốt. Người ở nhà máy thiết bị đều rất tin tưởng cô ấy. Đây cũng coi là lần thể hiện cuối cùng của Dung Đức rồi. Tôi sẽ xin cấp trên ghi nhận công lao của anh ấy. Cô có biết vừa nãy ở đầu cỏ ai bám theo tôi không? Bàn hồng mai anh bị lộ rồi. Không đến mức đó. Tôi nghĩ hẳn là cô ta vẫn nghi ngờ vì thân phận của tôi. Cáo bay từng dắt chúng ta rằng mọi người đều phải coi chừng cô ta. Dung Đất chết trong tay cô ta. Cô biết bao nhiêu về bàn hồng mai? Chúng tôi không nắm được nhiều tài liệu về cô ta. Tôi phải nghĩ cách gặp bạn Hồng Mai để cô ta xóa bỏ nghi ngờ đó với tôi. Tốt nhất là anh nên tránh xa cô ta ra, càng xa càng tốt. Khỉ thằng lằn Dùng Đất đều mất mạng trong tay cô ta đó. Vậy thì tôi càng phải gặp cô ta. Đại vương, chuyên gia kế. Đại vương đừng động vào, anh ấy mới phẫu thuật xong đó. Sau khi xác thuốc xong, chính tay em đã đưa cho kỹ sư Sở. Phải vì kỹ sư Sở trúng độc hôn mê, bây giờ vẫn đang nằm trong bệnh viện. Em nghĩ không liên quan đến em, mà em không cần chịu trách nhiệm sao? Chị Hồng Mai, sao chị lại ở đây? Công an bàn. Bác sĩ Bạch, sao cô lại ở đây? Yên tĩnh một mình nghĩ vài chuyện. Ông nói xem, liệu có phải khi đó bố tôi cũng giống như tôi, đứng ở ven sông Đô nhìn ngắm nơi này không nhỉ? Lô Môn cũng không lớn. Bất cứ ai đã từng tới đây đều sẽ đến sông Lô xem thử. Có khi bố cô cũng từng đến đây đó. Phải, Nô Môn cũng không lớn. Phải rồi, tôi vừa thấy Bạch Thủy đi giao thuốc. Tôi đi đứng bất tiện, giao thuốc hay phụ làm gì đó cũng đều phải nhờ nó. Công an bàn vậy, tôi đi trước đây. Lão Phó, lão Bạch, tôi tìm được nơi ông nói rồi. Cái gì? Chúng tôi cần kỹ năng học y của ông. Tôi nghĩ chắc chắn ông có cách đầu độc giết chết Sở Hoài Thô mà không bị bất cứ ai nghi ngờ. Suy nghĩ ngây thơ quá rồi đó. Nói cho tôi biết, làm thế nào để tiếp cận Sở Hoài Thu hả? Tôi sẽ tạo cơ hội và sắp xếp mọi thứ. Còn ông chỉ cần chuẩn bị thuốc của ông. Bắt nạt. Đừng để Quốc Vương đảng bẫy vọng.
phải tiến hành kiểm tra nghiêm ngặt các bộ phận chính của khoang thí nghiệm. Chuyện này là giám đốc Hàn và chủ nhiệm Triệu ở phân xưởng sẽ đích thân tổ chức nhân lực để tiến hành kiểm tra từng thứ một. Đinh Kiệt, cậu phụ trách việc này. Có bất cứ vấn đề gì thì báo cáo với tôi ngay lập tức. Rõ Hồng Vân có đã điều tra hết những người gần đây, giỏi dễ tiếp xúc chưa? Điều tra rồi thưa đội trưởng. Ngoài ký túc xá và đồng nghiệp trong phân xưởng ra, hắn vẫn còn một vấn đề nữa, chính là dạo này hắn cứ bị chảy máu mũi suốt, hình như là chỉ mấy ngày trước khi xảy ra chuyện còn đến nhờ Bạch Hủy điều trị cho hắn. Bạch Hủy điều trị cho hắn cũng là chuyện bình thường mà. Bạch Hủy đã cứu Hạ Tạp Văn, sao cô ấy có vấn đề được chuyện nào ra chuyện đó? Bây giờ Võ Nghệ chết rồi, chúng ta phải tự khám phá tất cả bí mật, không được bỏ qua bất cứ điểm nghi ngờ nào. Đúng vậy, chúng ta không được tha cho kẻ xấu, và cũng tuyệt đối không được vu oan cho người tốt. Chuyện này nói thì dễ làm thì khó, nhưng mà tôi lại có một cách. Bạch Hủy, thư ký Lộc, sao anh lại đến đây? Bạch Hủy, tay của em đã đỡ hơn chưa? Không sao, không đau. Biết tay của em bị thương anh đau lòng chết đi được. Dù muốn đến bệnh viện tìm em, nhưng lại sợ người khác phát hiện. Anh làm đúng lắm. Sao vậy Bạch Hủy? Em nói thật với anh, tên Võ Nghệ kia có phải là người bên thầy giáo các em không? Vậy liệu hắn có chỉ ra em không? Hắn chết rồi. Người chết sao có thể nói chuyện được? Nhưng vẫn chưa thể tin ông thầy kia của em. Hôm nay hắn có thể làm vậy với Võng Duệ, thì ngày mai hắn có thể làm vậy với em. Quá nguy hiểm, không được. Chúng ta vẫn nên đi đầu thú thì hơn, bây giờ vẫn kia. Mà Võng Duệ bị chị Hồng Mai bắn chết, vì chúng ta làm cũng đáng bị bắn chết. Em chưa muốn chết. Anh yên tâm, thầy của em sẽ không làm vậy với em đâu. Đợi bên kia sắp xếp xong thì chúng ta sẽ đi ngay. Thật hả? Dạ. Nhưng mà hai chúng ta đi, rồi còn bố em thì sao? Bố em cũng đi. Nhưng chúng ta sẽ đi riêng. Ông ấy lớn tuổi rồi, em sợ ông ấy lo lắng sợ hãi, thân thể không chịu đựng được. Còn nữa chính là bây giờ em vẫn chưa muốn nói chuyện của chúng ta với bố em. Khi nào đến Hồng Kông rồi hẳn nói thật với ông ấy được. Vẫn là em suy nghĩ chu toàn, nhưng chuyện này nhất định phải nhanh. Đêm dài lắm mộng đó. Anh yên tâm đi. Dạ. Anh có biết thực nghiệm khoang đóng kín ở đâu không? Sao em vẫn muốn dò la tin tức cho họ vậy? Tất nhiên là không phải vậy. Thầy em nói đợi đến khi thực nghiệm khoang đóng kín, nhân lực và lực lượng cảnh sát của họ đều tập trung ở đó, thì sẽ không có ai để ý đến chúng ta. Tiền cho chúng ta rời đi. Giám đốc không nói cụ thể là ở đâu, nhưng anh chỉ biết là ở ngọn núi phía sau nhà máy của chúng ta. Vậy chúng ta sẽ đi vòng qua ngọn núi phía sau Bạch Thủy. Trải qua nhiều chuyện như vậy em cũng sợ hả? Em sợ chứ. Nhưng có anh ở đây rồi mà. Em biết em không chỉ có một mình. Vậy nên anh không được hài lòng với em, không được nghi ngờ em nữa đâu đó, biết chưa? Anh biết. Bố. Tiểu Hủy, thư ký Lộc. Bác sĩ Bạch xin chào. Tan làm rồi đó hả? Anh sao lại không vào nhà bác sĩ Bạch? Đứng ở đây nói chuyện làm gì? Đâu có, tôi tìm Bạch Hủy có chút chuyện thôi. Đi ngay bây giờ đây. Vậy hai người nói chuyện đi. Vậy mai gặp nha. Được. Trong thư ký Lộc ngủ ngang tâm sự quá vậy sao? Chắc là dạo này nhà máy bận quá nên mệt thôi, đi thôi. Cánh tay con sao vậy? Không cẩn thận bị quẹt rách thôi, không sao ạ. Sao cứ không cẩn thận như vậy? Có nặng không? Không nặng. Hôm nay họ đã băng lại rồi. Con xem con này đang làm còn không mau về nhà. Bạch Thủy,
Chị Cát Văn Quách Thụ gọi đến, nói là nhờ cô buổi trưa đến xoa bóp cho kỹ sư Sở. Hình như vai của kỹ sư Sở hơi khó chịu vậy sao? Chị có cần sắc thuốc không? Chuyện này thì tôi lại không hỏi. Chắc là không cần đâu. Đừng quên nha, buổi trưa đó em biết rồi. Mỏi đúng chỗ này. Đây là nguyệt vai gáy. Dùng 2 ngón tay có thể ấn 1 phút rồi xoa bóp 2 phút. Vai cảm thấy đau nhất là được. Đúng là khoảng thời gian này hơi mệt. Đồng chí Bạch Thủy nè, lại làm phiền cô rồi. Chính sư Sở ông đừng khách sáo quá. Đây đều là công việc của tôi mà. Xin lỗi nhé. Hồng Mai, sao hôm nay cô lại nghĩ đến việc theo dõi Bạch Thủy vậy? Không phải cô nghi ngờ cô ấy chứ? Không phải tôi nghi ngờ. Chắc là tôi nghĩ nhiều rồi thôi. Được, tôi qua đó ngay cúp đây. Xin lỗi nhé đồng chí Bạch Thủy. Tôi có chút chuyện nên tạm dừng mấy phút nha kỹ sư Sở. Hay là tôi về trước, lát nữa tôi lại đến nha. Không sao, cô cứ đợi mấy phút nhé. Hồng Mai, rốt cuộc cô có mong Bạch Thủy động vào bàn của kỹ sư Sở? Không sao anh nói nhiều như vậy. Đội trưởng Trần. Kỹ sư Sở cũng đến cổng rồi còn gọi điện làm gì, vào trong đi chứ. Tôi sợ làm lỡ giờ nghỉ của ông thôi mà. Có chuyện gì vậy nói đi. Cũng không có chuyện gì khác. Chỉ muốn hỏi ông là sẽ có những ai trong tổ chuyên gia tham gia phòng thí nghiệm sinh tồn. Thanh niên ai cũng cực kỳ hăng hái, nhưng chỉ có 15 suất. Tôi nghĩ như thế này, bỏ phiếu biểu quyết. Kỹ sư Sở ông xem thế này, có được không nha, để cho chúng tôi 2 suất. Các anh cũng muốn trải nghiệm giới hạn sinh tồn sao? Đây là một cuộc khảo nghiệm đó. Tôi nghĩ có khó đến đâu thì chắc chắn cũng không khó bằng chiến trường bom lửa đạn rợp trời đâu. Được, tôi sẽ cân nhắc vậy. Thì vất vả cho kỹ sư Sở rồi. Tôi hỏi đến nỗi sắp làm kế sinh sống, phát phiền luôn rồi thế nào? Có phát hiện gì không? Đội trưởng, tôi thấy y tá Bạch quả là một cô gái tốt. Sau khi nghỉ xứ Sở đi, người ta chăm chú dọn dẹp vệ sinh thôi. Bàn làm việc, tủ sách hay két sắt gì đó đều tránh xa lắm. Bây giờ Võ Nghệ chết rồi, nhưng vụ án này vẫn chưa kết thúc. Thế này đi, anh và Trường Sinh đều đi xem. Rốt cuộc số phốt pha trắng này ở đâu ra rõ. Sao vậy, vẫn lo lắng về Bạch Thủy hả? Đội trưởng, tôi cũng mong là tôi nghĩ nhiều, nhưng mọi điều đều quá trùng hợp. Cô ấy lại đột nhiên xuất hiện ngay lúc tôi đang theo dõi Lệ Thu Thần. Tôi bắt đầu nghĩ lại, bắt đầu từ vụ án của Trương A Thủy, đến việc về sau Đan Dương rơi xuống vách núi, rồi lại đến tên Võ Vệ. Bây giờ vụ án nào cũng có liên quan đến cô ấy. Chưa kể bây giờ vẫn chưa điều tra rõ thân phận của Bạch Minh Hán. Tôi hiểu hết những điều cô nói, nhưng dù sao tên dọa vệ này cũng là bệnh nhân của chủ nhiệm Cát. Chủ nhiệm Cát giao hắn cho Bạch Thủy cũng là khá hợp lý. Điều duy nhất chúng ta còn thiếu bây giờ chính là bằng chứng. Còn về tên Bạch Thu Thần mà cô nói, cô nghĩ anh ta và Bạch Thủy có liên quan gì không? Bây giờ vẫn chưa thể phán đoán, nhưng đúng là bà Thủy đã chuyển hướng sự chú ý của tôi. Vào đi. Bồi Chương, đúng lúc mọi người ở đây à Bồi Chương? Bồi Chương, có chuyện gì vậy? Chuyện là anh họ tôi nhờ tôi chuyển lời giúp anh ấy. Anh ấy muốn rủ đồng chí Ban Hồng Mai chiều nay leo núi Đông Sơn cùng. Tôi
hạ đúng tại sao cái này thì tôi không rõ lắm. Không sao, nếu cô không muốn đi thì tôi nói rõ với anh ấy một tiếng. Không sao, tôi đi được. Vậy để tôi đi nói cho anh ấy biết hai người làm việc đi. Vào bồi chương nhé. Cô xem, cô vừa đẩy mất dấu. Anh ta lại chủ động đến tận cửa rồi. Để tôi đi gặp anh ấy được. Anh Lệ. Có một mình anh thôi à? Vốn đã hẹn bồi chương và đan chương, nhưng chỗ các cô bận quá, tôi cũng không thể lỡ hẹn nên đã đến đây một mình. Cũng phải. Đúng là bây giờ họ khá nhiều việc. Tôi hiểu, nhà khoa học mà đi thôi được. Chị ơi, chiếc máy bay Ron này của anh là máy bay đời đầu của 1950 nhỉ? Quan sát kỹ lưỡng đó. Có phải cô gặp ai cũng sẽ quan sát một lượt trước không? Đừng để bụng nhé, bệnh nghề nghiệp thôi. Vậy cô có thể phân tích tôi không? Được chứ? Nói sai thì anh đừng trách tôi nha, cứ nói tôi nghe xem. Ví dụ như chúng ta chẳng gặp nhau được mấy lần. Lần nào cũng là thế, dù anh mặc đồ gì thì nhất định giày cũng rất trang trọng và tươm tất. Điều này chứng tỏ anh hẳn là một người rất có chủ kiến, rất độc lập. Hơn nữa còn chuyên làm việc theo kế hoạch. Nếu tôi đoán không nhầm thì chuyện gì anh cũng thích lập kế hoạch rồi mới thực hiện. Vậy như cô nói thì chẳng phải tôi chẳng có khuyết điểm gì à? Cũng có. Chính là quá cầu toàn. Anh không cho phép kế hoạch của anh có một chút sơ suất nào. Không ngờ công an bàn của chúng ta còn là một Sherlock Holmes. Đó chỉ là nhân vật trong tiểu thuyết thôi. Cô có thể gọi cô là Hồng Mai hoặc cô Bàn không? Gọi sao cũng được. Đi đường nào đây? Đi đường nào? Đi đường nào cũng phải nghĩ đã. Dù sao thì mười mấy năm chưa đến đây rồi. Chắc là đằng này, chắc đằng này gần hơn đó được. Tôi về đây. Tôi về đây. Tôi về đây. Cô bạn cô không hét mấy tiếng à? Thôi đi. Chả có ý nghĩ gì hết. Với ai cô cũng như vậy à? Như nào chứ? Cô không như vậy với chuyên gia kế. Tôi bỗng hiểu ra một chuyện. Có lẽ người trong lòng cô thích là chuyên gia kế. Chúng ta mới quen biết mấy ngày, sao lại có cảm giác như vậy? Trực giác của một người đàn ông. Và trực giác của tôi trước giờ luôn rất chuẩn. Được, nói về trực giác của anh đi, trực giác của tôi. Lấy ví dụ nhé. Chắc chắn bây giờ cô đang thầm nghĩ, tôi là một người như thế nào? Vì sao tôi lại hẹn cô đi leo Đông Sơn? Vậy rồi vì sao? Vì tôi mến mộ cô. Tôi mến bộ sự thẳng thắn của cô, mến bộ ánh mắt khi cô nói chuyện với người khác, mến bộ cô hình như nó không thuộc phạm trù công việc của chúng ta. Tôi đoán trúng phóc rồi. Được rồi, nếu chúng ta không nói chuyện về chuyện này, chúng ta đổi chủ đề. Lần này anh về không phải chỉ để xách theo cái máy ảnh du sơn ngoạn thủy vào phố phường đó chứ? Sao lại không? Nơi này là quê hương tôi. Từng ngọn núi con sông, cây cỏ nơi đây đều khiến tôi lưu luyến quên lối về. Tôi ngắm hoài mà không thấy đủ đó. Đúng rồi, buổi chiều chiều sẽ có chuyện lớn xảy ra. Có chuyện gì đến lúc đó cậu sẽ biết. Anh Lệ luật sư thích vòng vo.
Cô nghe đi. Nghe thấy chưa? Tiếng chim hót êm ái biết mấy. Chúng ta đừng làm chúng hoảng. Đây có thể là bức chân dung đẹp nhất mà tôi từng chụp trong đời. Hay là tôi chụp cho cô mấy bức ở đây nha. Thôi đi, tôi không thích chụp ảnh. Cảm ơn. Được vậy thì tiếc quá. Xin cảm ơn. Hoan nghênh đồng chí Hoa Kiều yêu nước Lệ Thuần lên phát biểu. Xin chào mọi người. Trở về Tổ quốc lần này, tôi cảm nhận được sâu sắc sự phát triển mạnh mẽ, thay da đổi thịt mỗi ngày của Trung Quốc mới, cùng những nụ cười chứa chan, nhiệt huyết và hạnh phúc của các bạn. Lần này, việc hiến tặng mỏ đồng Đại Hoa cho đất nước là di nguyện của cha tôi. Hôm nay tôi rất vinh dự được thay cha hoàn thành tâm nguyện này. Đồng thời, tôi cũng có một thỉnh cầu nho nhỏ. Hy vọng có thể cho phép tôi công tác ở mỏ một thời gian. Cha tôi lúc sinh thời có tình cảm sâu nặng với khu mỏ này. Tôi hy vọng mình cũng có thể ở lại mỏ cống hiến một phần sức lực. Cảm ơn tất cả mọi người. Cục trưởng Sở Tỉnh gửi văn bản khẩn. Mời chị xem. Là tài liệu Sở Tỉnh điều tra về Diệp Thiên Thiên. Đại thể là khớp với lời khai của Lý Quân Binh trong tù. Lớp đào tạo Nam Sơn. Đội trưởng về rồi hả? Đi cùng Lệ Thu Thần đến Đông Sơn, rồi tham gia buổi lễ quyên góp. Thế nào, cách nhìn về anh ta có thay đổi chút nào không? Anh Lệ này với tư cách một Hoa Kiều yêu nước, vừa quyên góp mỏ đồng, vừa sâu sắc với Đông Trường, thực sự không bới ra được khuyết điểm gì. Tuy nhiên, khi tiếp xúc với anh ta, tôi cứ có cảm giác anh ta thiếu tự nhiên. Kể xem nào. Hôm đó tôi theo dõi anh ta ở thư viện. Trong vòng 15 phút, anh ta nhìn đồng hồ 3 lần, nhìn ra phía sau cửa 4 lần, rõ ràng đang đợi ai đó. Hơn nữa chưa đọc hết cuốn sách đã vội vàng ra về. Nhưng qua những điều này, cũng không thể dám chắc anh ta có vấn đề. Cho nên vẫn phải tiếp tục theo dõi. Đây là cái gì vậy? Tài liệu cô giáo vừa gửi cho cô xem đi. Có nhận ra ai là Võ Duệ không? Lớp thanh thiếu niên Nam Sơn. Người này, thông qua Sở Công an Thỉnh, cô giáo đã tra ra tình hình hiện tại của Diệp Tiên Tiên. Trước đây Khấu Tiết Tùng từng chủ trì lớp đào tạo Nam Sơn. Những đứa trẻ trong bức ảnh này đều là thành viên của lớp này. Tức là Diệp Thiên Thiên cũng là một trong số học viên. Đúng vậy. Võ Nhuệ cũng vậy. Tài liệu này còn cho thấy lớp này có tổng cộng 13 học viên, 8 nam và 5 nữ, chỉ có số liệu không có tên. Đến trẻ con mà tên Khiếu Tiết Tùng này cũng không bỏ qua. Cũng chỉ Khấu Tiết Tùng mới có hành vi vô liêm sỉ. Như vậy những người trong bức ảnh này, ngoài những người đã ra trước, ngoài những người ở lại Đại Sáu, một là chết, hai là bị bắt, nhưng vẫn còn một người là số ẩn. Không có manh mối. Nghe nói nhà tù Đại Bắc đang giam giữ một học viên bị bắt. Cô giáo đang liên hệ với bên đó để tìm hiểu tình hình sâu hơn. Bệnh nặng nhất của anh không phải là đau dạ dày, không có tác động có hại từ bên ngoài, không có triệu chứng từ bên trong. Mạch đập một mạnh một yếu. Con cũng không đều tâm bệnh, đừng nói vớ vẩn như vậy. Kêu ông chế thuốc, ông đã chế xong chưa? Xối tiếc bàn giao tôi làm việc này.
tôi phải đưa tận tay cho cô ta. Hẳn là anh hiểu rõ quy tắc này hơn tôi. Cảm ơn bác sĩ Bạch. Tin rằng ông nhất định có thể chữa khỏi bệnh. Thuốc đến bệnh khỏi. Cục trưởng Dương mình xem bên kia kìa. Kỹ sư sở, kỹ sư sở, kỹ sư sở. Cục trưởng Dương, vất vả rồi, giám đốc Hàn vất vả rồi. Kỹ sư sở, tôi đi làm việc. Đây cậu đi Hà Tạp Văn. Lại đây. Cục trưởng Dương, giám đốc Hàn, cô giới thiệu tình hình với các thủ trưởng đi. Khoang đóng kín này được thiết kế hoàn toàn dựa theo điều kiện khí tượng mô phỏng tàu ngầm, đồng thời tiến hành theo dõi và kiểm soát đưa nhiệt độ, độ ẩm và áp suất vào trong khí bên trong theo thời gian thực. Nơi này hoàn toàn có thể đáp ứng độ mô phỏng, độ kín khí, độ an toàn với mức độ cư trú. Nơi này tổng cộng được chia thành mấy khoang. Nhân viên tham gia thực hiện có thể sống trong mấy ngày trong thời gian dài. Mọi người nhìn đi, đây là cửa sổ quan sát 2 lớp. Cửa sổ 2 lớp và cửa ra vào 2 lớp. Nhân viên hầu như có thể bước vào cửa thứ hai qua nơi này để tiện thay đổi quân sự, và cũng có thể bảo đảm phòng đóng kín không trực tiếp với bên ngoài. Xem ra những việc rất đơn giản ở bên ngoài, sau khi đến nơi này đều sẽ trở nên rất khó khăn. Đúng vậy. Đau quá, con gì cắn tôi vậy? May là độc tính không lớn lắm, cũng được đưa đến kịp thời. Nếu không thì phải đến bệnh viện thành phố để truyền huyết thanh rồi. Sau này mọi người nhất định phải chú ý, không thể bị thứ này cắn nữa. Kỹ sư sử lần này may mà có Bạch Quỷ. Cô ấy hiểu về thảo dược, cũng biết mấy thứ có độc ở Đông Sơn. Chỉ dựa vào vết thương đã có thể phán đoán ra bị con gì cắn. Nếu đổi lại là người khác không biết, thì e là không thể điều trị kịp thời được. Cảm ơn y tá Bạch, anh khách sáo quá. Ngươi không sao là tốt rồi. Nhưng chuyện này cũng nhắc nhở chúng ta. Ngoài nhện ra thì ngọn núi này còn có dơi và rắn. Không biết nó xuất hiện từ lúc nào, nên không thể nào xử lý như thường được. Chúng ta phải nghĩ cách. Kỹ sư sử, tôi đề nghị tiến hành khử trùng và việc cung trùng toàn diện cho khu vực thực nghiệm của chúng ta. Hơn nữa sau này khi các ông làm thực nghiệm, cũng nên có nhân viên y tế ở đó làm. Như vậy mới có thể đảm bảo an toàn hơn cho các chuyên gia. Đây là một cách hay, tôi đồng ý. Điều này rất cần thiết, kỹ sư sử nói đúng. Mọi người đợi một chút nhé. Tinh Kiệt, đây là công văn của cục trưởng Dương. Mời họ vào tiến hành sát khuẩn, anh xem đi. Tiểu Lôi, đưa họ vào đi. Cô phụ trách khu này, phun kỹ vào bên này mau. Cô qua đây, bên này phun cả dưới gầm bàn nữa được. Bạch Thủy, cô qua đây. Thiết bị lớn quá cô, nhìn xem bên đó có cả giường kìa. Chật như vậy người có thể ngủ được không? Đây chắc là môi trường tàu ngầm mô phỏng. Đây đều là bí mật ra ngoài, đừng nói nhảm, tôi biết rồi. Làm việc thôi. Chủ nhiệm Cát, khu vực này phun xong rồi, vẫn còn thừa một ít dung dịch sát khuẩn. Vậy chúng ta vào khoang thí nghiệm sát khuẩn đi được. Chủ nhiệm Cát, vui lòng không tùy tiện đi lại. Đồng chí là thế này, chúng tôi vẫn còn ít dung dịch sát khuẩn, để không thì lãng phí. Tôi định sát khuẩn toàn bộ khoang thí nghiệm một ít không bỏ qua một góc chết nào. Xin lỗi, cấp trên đã có lệnh không được tùy tiện vào đây. Là vậy hả? Vậy được, vậy chúng tôi sát khuẩn một chút ở cửa ra vào, được không? Được. Được, khu vực này được. Hẹn bà hôm mai đi leo núi, chẳng thu hoạch được gì hết, mà cô ta lại còn không ngừng thăm dò tôi. Cáo bay gửi tin tới. Địa điểm thực hiện của họ được đặt tại ngọn núi nhỏ phía sau nhà máy. Trong thời kỳ chiến tranh, đơn vị cảnh vệ Lô Môn đã đào một hầm trú ẩn ở trong ngọn núi này. Một là dùng làm hầm trú ẩn cho nhân viên, hai là dùng để dự trữ thiết bị cùng súng đạn dược dùng trong chiến tranh. Chính là ở xung quanh đây. Nhưng giờ còn một thông tin quan trọng mà khả năng là họ không biết. Lúc đầu họ định đào một căn hầm trú ẩn số 2 nữa, nhưng vì cục diện biến động nên còn chưa khởi công đã kết thúc. Ở đây phía đối diện với hầm trú ẩn số 1. Không biết giờ còn có thể tìm được cửa căn hầm đó không?
Đi đâu hết rồi? Đi làm việc ở chỗ hàm trú ẩn cả rồi, ở bên đó. Quan trọng nhất đó. Ai gửi cho tôi vậy? Tôi cầm từ chỗ người gác cổng về cho cô đó. Chính là đây, nơi này trước đây gọi là thôn Thạch Triều. Trước giải phóng, Quốc dân đảng từng tiến hành một khóa đào tạo phát triển ở đây. Lúc lùi bại thì nổ tung rồi. Vậy trước đây sao không phát hiện ra đây có vấn đề? Sau giải phóng, chính quyền từng điều tra không phát hiện ra có vấn đề. 5 năm trước ở đây lại bị cháy lớn một trận, nên cái thôn này hoàn toàn hoang phế rồi. Hồng Mai,